Chương trình này được bảo trợ bởi Lee's Sandwiches, nhanh chóng, tiện lợi, dùng được mọi lúc, mọi nơi. Jin và Kim Thu Jewelry, nơi duy nhất bán vàng 4 số 9 có in hình bản đồ Việt Nam 714 985 9999 và 714 657 7866. EV Princess Cosmetics, sản phẩm làm đẹp làn da cho phụ nữ trên toàn thế giới, 1800 918 3017. LA Insurance, bảo hiểm uy tín trên 30 năm qua, chúng tôi luôn có giá rẻ nhất. Prime Lending Direct Lender làm loans trên 50 tiểu bang Hoa Kỳ. Liên lạc Thiên Hương và Thảo Lê 714 988 8181. Bảo hiểm mới.com đang cần tuyển chuyên viên có bằng bảo hiểm hay địa ốc 714 251 1206. Cảm ơn quý vị đã cùng với chúng tôi trong những giây phút vừa qua với cà phê sáng và trở lại phần cuối của chương trình. Hôm nay chúng tôi có cơ hội gặp gỡ ông Ray Crescender, là một trong những người đã từng làm việc với cá nhân tôi tại Hồng Kông với người tị nạn. Hôm nay thì chúng tôi muốn hỏi ông, cô Như Hiền có thể dịch cho tôi cái câu hỏi của tôi đối với ông Jerry. Tôi biết ông là một người lớn lên trong một cái quốc gia mà luôn luôn có ưu tiên về cái quyền tự do, freedom of speech. Mr. John would like to ask you, and you grow up in the country that have the freedom of speak, and you can say anything you want. It's the human right. And so today I should have happened, all of the country talk about, khi tôi hôm nay muốn cô chuyển lời với ông Jerry. Hôm nay cái sự kiện mà đang nói rất nhiều tại Hoa Kỳ, đó là vấn đề bản quốc ca Hoa Kỳ hát lên, mà trong lúc đó có một vài cầu thủ football họ không đứng thẳng người, họ quỳ gối xuống. Tôi muốn hỏi ông ta, cái sự kiện đó có phải là tự do hay là không? Do you remember the game in London as last weekend on Sunday? So when we have two anthems, then one, the London one is everybody stand up, all the football players stand up, and when the American anthem, and then they kneel down, on the football player kneel down. So what do you think when we have the anthem in America, that you should stand up or you should kneel down? So what do you think about that situation? So I think, first of all, I think it's a complicated situation. But at the very basic level, the American flag is a piece of cloth, and it's a very important piece of cloth, but it gets its importance for what it stands for, and it stands for the community of the United States, it stands for freedom of speech, it stands for equality, and it stands for justice. And so if someone wants to kneel to say that I think we're not paying enough attention to equality and justice, I think that is a great use of the freedom of speech. And the thing that's happened now after the president made his comments is people are now saying, and we're not paying enough attention to freedom of speech either. So I haven't been to a football game lately. I'm not sure what I would do yet, if I would stand or kneel. I respect both choices, but I don't. I know people who would stand. I know people who would kneel, and I think both things are fine because, as you said, freedom of speech is really the most important. And they have the right to do it. Vâng, kính quý vị, tôi muốn nói lên cái quan điểm, có thể nói cái đây là một cái sự kiện rất là khó khăn. Đây là một cái vấn đề rất là quan trọng, như anh đã trình hỏi tôi thì cái vấn đề chính là vấn đề tự do. Nhưng cái bài quốc ca của Hoa Kỳ nói lên những cái đường lối chính, đó là công lý, đó là tự do, và tất cả mọi người được bộc lộ cái quyền đó ở ngay của mỗi cá nhân. Về khi anh hỏi tôi về vấn đề liệu chúng ta nên đứng nghiêm trang hay là quỳ chân hay là trong lúc bản quốc ca đưa lên, thì tôi nghĩ rằng cả hai đều bộc lộ cái sự tôn trọng, tùy theo, vì chúng ta đã nhìn nhận rằng cái quan điểm là tự do, bởi thế cả hai cái hành động đó đều nói lên cả cái sự respect, tôn trọng về cái lá quốc kỳ cũng như bản quốc ca Hoa Kỳ. Can I say one more thing? Sure. I also remember from my visits to Vietnam in 1992, talking to Vietnamese who didn't, if I asked them a question about the government, they didn't feel comfortable answering. And also talking to asylum seekers in Hong Kong, one of the hardest parts of the job was we sometimes had to tell people that they weren't going to get to go to the United States or Canada, but that they ultimately were going to have to go back to Vietnam because they had not passed
the appeals test to become a refugee, and they would say, I can't say what I want to say when I'm back in my hometown, and so they really valued freedom of speech, and they weren't getting it in Vietnam, at least not in the 90s. So that's a great thing about in America, that you have the freedom of speech. Vâng, kính thưa quý vị, chắc là tôi muốn gửi đến quý vị thêm một cái lời nhận xét của tôi, tại tôi có cơ hội làm việc với lại người tị nạn, và năm 1992 tôi có điều kiện trở lại Việt Nam. Tôi gặp những cái người ở dân Việt đó, và tôi hỏi họ thì họ đã ngại ngùng không dám trả lời tất cả những gì mà tôi hỏi. Nhưng trở lại một sự kiện, tất cả những người tị nạn đến ở Hồng Kông thì khi chúng tôi hỏi họ thì họ đã nói ra tất cả những gì họ muốn nói. Và ngược lại, khi họ là những người không đủ tiêu chuẩn để quốc gia thứ ba gửi đi định cư tại một quốc gia thứ ba, thì họ đã cho chúng tôi biết rằng họ lo ngại trở về Việt Nam vì nơi đó không có được thực thi cái quyền tự do ngôn luận mà họ đã mong muốn có cái đó khi họ quyết định rời khỏi Việt Nam. Another thing, thank you so much, Mr. Pierre. Sure. But tôi muốn hỏi ông thêm một cái điều nữa là ông Donald Trump. Ông là tổng thống của Hiệp Trung Quốc Hoa Kỳ. Ông ta đã xài những cái chữ gọi là ông ta chỉ có, nếu nói tự do ngôn luận thì ông ta cũng có quyền chỉ trích những cái người mà không đứng nghiêm trang quỳ gối xuống lúc chào quốc kỳ. Anh có bằng lòng như vậy không? So what he would like to say that talk about our president, Mr. Trump. So when all the football player kneeled down and he still like expressed the not unhappy, but the word he said out like son of the bitch, and then is that that's a freedom of speech as well. He can say whatever he wants, right? Because everybody can say whatever they want. But as a president, what do you think about that? Yeah, so you're right, there is freedom of speech, but I think those words are both sort of below the office of the presidency, that he shouldn't have done that. Also, that to refer to people who are protesting for social justice and to call them sons of bitches is really inappropriate. And, there are legitimate arguments to be made that football players are employees, and if their employer, the owner of the team, doesn't want them to do that, then they shouldn't do it. And that argument can be made, but the president didn't really make that argument especially well, because he started using those words, and it just didn't. Yeah. Vâng, kính thưa quý vị, điều câu hỏi quý vị đặt ra, giờ tôi muốn nói đến vấn đề tự do. Đồng ý, ông tổng thống cũng có quyền tự do, nhưng bên cạnh đó thì việc trước tiên ở cái đẳng cấp của một vị tổng thống có những cái chữ có thể nói như vậy thì có thể nói là không nên phát xuất từ lời của thích hợp với ông tổng thống nói ra. Và bên cạnh đó thì chắc có lẽ quý vị cũng biết ở Hoa Kỳ này thì tự do, mà những người mà gọi là chơi học football thì họ cũng là những người công nhân, họ làm việc thì họ có cái gắn liền liên hệ với những cái người mà đứng ra điều khiển họ, với những cái công ty, với những cái đội bóng của họ. Thành nếu cái vấn đề mà tổng thống Donald Trump không muốn những người này như vậy thì tốt hơn hết để cho những người này với những cái ông chủ, những người mà trả tiền cho họ, nói với họ về những cái điều gì mà đã có hợp đồng với họ, chứ ông tổng thống không nên nói những cái không nên dùng những cái lời. Kể cả khi mình đi làm cũng vậy, tức là cũng có một cái rule phải ăn trọng là coi như là người chủ không được nói những cái lời mà coi như những cái lời mà không có thích hợp trong cái tình cảm và trong cái tình huống này, nhất là tổng thống Trump thì không nên dùng những cái lời lẽ như vậy. Ông có thể dùng, có thể không bằng lòng nhưng có thể express, tức là bằng diễn tả bằng một cách differently. Nhưng hôm nay thì chúng tôi muốn nghe ông Joey Kessinger nói cho chúng tôi biết rằng những lời của tổng thống Donald Trump nói ra và cô dịch cho tôi, và những cái việc làm của những người chơi football nó có làm cho Hoa Kỳ gây ra cái tình trạng chia rẽ không? Yeah. So Mr. President is unhappy and say the word, and then all the football players just like not happy about it. They are all not happy. Do you think that will cause the separation and the dividing in our nation because of that? The football player, is unhappy. However, they prove it not stand up when the attempt, and so you think what's going on there and may divide the country? Yeah, the nation, our nation. Well, I think the nation is already very divided, unfortunately, and I think one of the problems is football and other sports, baseball and basketball and hockey, are places where people come together and kind of drop politics.
And so you can have a Republican and a Democrat sitting next to each other. I was at a hockey game last year. I vote Democratic usually, and there was a person behind me with a Make America Great Again hat on, but we were rooting for the same team, and when the team scored, we high-fived each other, and we were able to forget about politics and sort of be friendly, even though I'm sure we would have disagreed about a lot of political things. And so it's a little bit too bad that this has happened. You know, I still think that the quiet protest by football players about police brutality, racism, and so on is fine. But khi anh hỏi chúng tôi về vấn đề chia rẽ thì chắc là quý vị cũng đã biết quốc gia của chúng ta đến bây giờ chúng ta cũng đã nhìn nhận có sự chia rẽ, chứ không phải là đến những khi mà những người football này làm như vậy hoặc là tổng thống Trump nói như vậy mới là có sự chia rẽ. Ngay cả những cái năm ngoái tôi còn xem trận hockey thì có những người cùng chung team với tôi mà có thể nói, ví dụ tôi nói về vấn đề của đảng Dân Chủ, họ là những Cộng hòa thì có thể gây đến một cái tình trạng xích mích với nhau. Bởi thế nó tóm lại là tôi nghĩ cái tình trạng chia rẽ nó đã có rồi, chứ không phải là do những người football hoặc là lời tổng thống Trump đưa ra. Và em cho em thêm chút là ông Jerry cũng có nói là có thể vì những cái môn sport là những cái môn đó làm cho con người có thể hòa hợp lại với nhau, vì chính ông, ví dụ ông Jerry coi như là đã ủng hộ Cộng hòa thì ở phía sau lưng của ông Dân Chủ, và hai người khi mà cái team nó thắng thì ông với là cái người Dân Chủ đó coi như là cũng quá mừng, thì hai người coi như là ôm nhau, coi như là bắt tay với nhau, high five với nhau, thì làm coi như là không có chuyện gì xảy ra cả. Thì chính sport đã đem lại cái sự hòa bình và đem lại cái kết hợp giữa hai cái sự chia rẽ của hai bên lại với nhau. Kính thưa quý vị, hôm nay chúng tôi có điều kiện để gặp gỡ ông Ray Kassinger đến lại quận Cam của chúng ta. Thanks so much for. Unfortunately, we have not much time, and so I want to say for you a little while, for you can talk to all the referee, in Section 10, they are leaving the Orange County now. Can I have a final question? Sure. We have not much time. So what is the best advice you have for the Vietnamese community and audience right now? Okay, so first, hi to everyone who was in Pillar Point or Section 10 or at Sha Tin. I'm happy that you're in the United States. It's wonderful to have you here, and good luck. And the thing I would say is, is also welcome to the United States. I appreciate that there are lots of Vietnamese where I live, and people are working hard and doing great things. And I would ask you, as we look at refugees from other parts of the world coming to the country, to maintain open arms and help people, because as you know, they don't have a lot of choice. Vâng, kính thưa quý vị, hôm nay thì cho tôi gửi lời chào đến tất cả những người tị nạn đến ở trại Pilapon cũng như trại 10. Tôi hân hoan chào đón quý vị có cái đời sống mới tại Hoa Kỳ. Và hôm nay thì nhân tiện đây tôi cũng xin gửi lời quý vị đến bây giờ là một cái người đã từng tị nạn, đã từng đi đến cái đời sống mới. Hôm nay quý vị cũng mở rộng tâm lòng của quý vị, cánh tay của quý vị để chào đón những người tị nạn khác. Hiện nay họ đã cũng cần đời sống, cần có một cái sự đòi như quý vị đã tìm lựa chọn cách trước đây. Cảm ơn quý vị đã cùng với chúng tôi trong những giây phút vừa qua với cà phê sáng, và đặc biệt thank you so much one more time with Jerry and you. Cảm ơn. Quý vị bình dưỡng 57.7 để cùng với bạn Trọng Thùy và Thảo Yên qua thời sự thế giới. Hẹn gặp lại quý vị vào ngày mai. Xin kính chào quý vị.